cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Óng Vlog và mình là Văn Óng Lazada. Và hôm nay chúng ta sẽ tiến hành là trồng thử những cái cây thủy sinh. Và trước mình có mua một số các hạt giống thủy sinh, trước có làm video review rồi và cũng có review về cái phân nền Smecon 2 này. Hôm nay chúng ta sẽ thực nghiệm, chúng ta thử trồng những cái hạt giống thủy sinh này xem như thế nào. Ok. Rồi, đầu tiên nguyên liệu thì anh em mua cho mình các cái hạt giống này nhá. Đây, anh em mua ở trên Shopee, Lazada, Sen Đỏ, Tiki hay là trên mạng hay là Facebook thì đều bán. Ở đây thì mua cái gói này là 15.000 này. Hạt giống chân trâu lá to này. Hạt giống cỏ tình yêu thì mình mua là 19.000 này. Cái nữa là hạt giống cỏ trái tim thì cũng là mình mua 19.000. Cái như ma chiên 10cm này thì cũng mua 19.000 nha anh em. Gói phân này thì mua mất là 45.000 2 cân. Ngoài ra thì mình có các cái hạt cái lọc bể cá này, hoặc là cát trang trí thì anh em có thể mua bổ sung sau nhé. Và mình chuẩn bị một sẵn các cái bể. Ở đây thì mình mua để thí nghiệm nên mình sẽ không dùng bể, mà mình dùng các cái hộp nhựa này để trồng nó ươm lên thành cây ấy. Và sau khi thành cây nó lên rễ rồi thì mình sẽ găm vào bể cá nhá. Mình sẽ trồng hơi khác. Rồi, đầu tiên anh em mình sẽ là tháo hết cái nắp nhựa ra và mình sẽ đánh dấu các cái mã để mình dán label. Mình sẽ cắt ra này. Rồi, sau khi mình dán hết các nhãn như này rồi, mình sẽ dán vào từng hộp nhá. Đó, ví dụ như là cái Numa này mình sẽ cho vào đây, trong hộp dài này. Rồi, sau khi đánh nhãn hết các ô như này, sẽ có cái Vinmart này, cái hộp này như hộp chân gà. Đó. Đó, bây giờ mình sẽ tiến hành giải cốt nền nhá, phân nền. Ở đây mình dùng gói là Mekong 2, gói này 45k 2 cân. 2 cân để anh em giải bét xì nhè luôn. Rồi, chúng ta sẽ dàn đều ra nhé. Đó. Dàn đều ra. Đó, dàn đều ra. Chúng ta giải vừa nhé, để nó kín mà nó không bị xô ra ấy.
đừng rải dày quá cũng không tốt đó. Này là ổn rồi. Ok rồi, đầu tiên là hạt giống lá to là chân trâu, đây là gồm này anh em. Đấy. Đấy. Anh em cầm này, anh em rắc luôn cho mình. Chúng ta rắc đều nhá. Đấy. Gói đầu tiên xong. Cho nó lại xịt nước lên một lần nữa. Này, khi anh em xịt nước vào nó sẽ rất dính luôn anh ạ. Cái hạt dính nó sẽ dính luôn vào cái mặt phân nền này này. Đó. Tiếp theo là hạt giống cỏ tình yêu. Cỏ tình yêu đây. Cỏ tình yêu. Đó. Anh em lại xịt nước lên cho mình. Đó. Chúng ta xong 2 bộ rồi. Cỏ trái tim này. Hạt này là to anh em ạ. Đây là to. Rồi. Cỏ trái tim này này. Chúng ta lại xịt nước lần nữa này. Đấy, cứ 6 tiếng một lần anh em xịt nhá. Đó. Cỏ trái tim xong rồi. Chúng ta sang là ngưu ma. Cái này giống kiểu hạt lúa, hạt thóc này. Chúng ta trồng ngưu ma này. Cái hồi nó bé thì mình không trồng ở độ dày nha anh em. Xịt nước lên. Cái việc xịt nước này thì nó sẽ giúp là cái hạt nó ra chất dính và nó sẽ kết dính với cái phần nền này. Và cái gục cuối này thì mình có một ít cái hạt giống ở trên sen đỏ. Mình sẽ trồng nốt anh em ạ. Được cái hạt giống ở trên sen đỏ. Cái này nó lẫn cả rác. Cái nó lẫn cả rác, tôi có chói vào. Rồi, công việc tiếp theo là anh em sẽ đảo cho mình một chút nhá, để cho nó các cái hạt nó đều đều nhau ra, không cần đảo mạnh đâu anh ạ, cho làm sao cho hạt nó vẫn bám được trên cái hạt phân nền này.
Đó. Tiếp theo đến cái Numa này. Những cái hạt nào nó dính ở trên nắp thì mình sẽ khều nó xuống nha anh em. Đây, những cái hạt nó dính ở trên này. Đó. Đây là cỏ tình yêu này. Bám trên này khá nhiều anh ạ. Rồi, đến cái hạt này là cái hạt trân châu. Chúng ta cùng nhìn lại kết quả nhá. Cỏ trái tim này. Đó. Cỏ tình yêu này. Cái sen đỏ này, cái này là cái thừa lần trước. Cái tiếp theo là cái Numa này. Cái Numa mình thấy cái này nó không đều lắm, cái chỗ này chỉ ít này. Chỗ thì nhiều. Nhưng cái ở ven này nó sẽ không mọc được đâu. Để nó không có điểm bám ấy. Anh em chịu khó là để phơi sáng và tưới nước liên tục nhá. Rồi, cái đây là cái gì đây, trân châu này. Đó, nhìn chung như mứt ấy. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau sau khoảng 3 ngày sau khi cây bắt đầu nó nảy mầm thì xem nó như thế nào nhá. Ok, xin chào và gặp lại.